Phần 1. Người đàn ông luôn đúng. Có những người không đánh ai, cũng không lấy của ai, nhưng lời nói của họ hơn dao, và họ không biết rằng mỗi câu mình thốt ra đều đang gieo một hạt giống. Hạt giống ấy không mọc ngay, nhưng nó sẽ chở. Nhân vật của câu chuyện hôm nay tên là Minh Quân, 38 tuổi, trưởng phòng kinh doanh của một công ty phân phối thiết bị nội thất tại Sài Gòn. Anh thông minh, nhanh nhạy, ký hợp đồng giỏi, nhưng có một điều ai làm việc cùng anh cũng biết. Minh Quân rất thích chỉnh người khác, không phải góp ý mà là chỉnh cho bằng được, chỉnh đến khi người ta im lặng. Buổi họp sáng thứ hai, cả phòng ngồi quanh bàn. Một nhân viên trẻ tên Hoàng đang trình bày kế hoạch tiếp cận khách hàng mới. Hoàng nói còn run, slide còn thiếu. Chưa kịp hết câu, Minh Quân đã cắt ngang. Em làm việc kiểu này mà cũng dám trình lên à? Slide thế này là thiếu tôn trọng công ty đó. Anh nói thật, nếu anh là khách hàng, anh không bao giờ ký với em. Cả phòng im lặng. Hoàng cúi mặt, Minh Quân không la hét. Anh nói bằng giọng bình thản, nhưng từng chữ rơi xuống như đá. Anh tin mình đang dạy nhân viên. Anh nghĩ mình nghiêm khắc là vì công việc. Và anh không hề nhận ra ánh mắt của Hoàng lúc ấy không phải ánh mắt của người được hướng dẫn, mà là ánh mắt của người bị làm cho nhỏ lại. Ở nhà, Minh Quân cũng vậy. Vợ anh, Lan Anh, từng là một cô gái nói nhiều, hay cười. Nhưng sau 8 năm hôn nhân, cô nói ít dần. Một buổi tối, Lan Anh khoe, em tính đăng ký học thêm lớp bánh để sau này mở tiệm nhỏ. Minh Quân đặt điện thoại xuống, nhếch môi. Em nghĩ mình làm được hả? Em làm bánh cho gia đình còn chưa xong. Lo chăm con cho tốt đi đã. Không có tiếng cãi vã, chỉ có sự im lặng kéo dài. Lan Anh gật đầu, không nói thêm gì. Tối đó, cô không nhắc lại chuyện lớp học nữa. Minh Quân nghĩ mình thực tế. Anh nghĩ mình đang giúp vợ nhìn rõ khả năng. Anh không biết, có những giấc mơ chỉ cần một câu nói là chết. Bạn bè cũng dần xa anh. Trong những buổi gặp mặt, Minh Quân hay châm chọc. Một người bạn tăng cân, anh nói, nhìn ông như sắp vỡ ra vậy. Một người đầu tư thất bại, anh nói, tôi đã bảo rồi, ngu thì đừng làm lớn. Mọi người cười gượng. Ban đầu họ nghĩ anh thẳng tính, sau đó họ nhận ra anh không phải thẳng. Anh thích đứng ở vị trí cao hơn người khác. Minh Quân có một niềm tin rất chắc chắn, nếu mình không nói, ai nói? Xã hội này cần người thực tế, nói thẳng mới là tốt. Anh không sai hoàn toàn. Nhưng anh quên một điều rất nhỏ. Sự thật không phải lúc nào cũng cần nói theo cách làm người khác đau. Có một lần, mẹ anh gọi điện. Bà hỏi thăm vài câu, rồi nhắc anh về dỗ ba. Minh Quân đáp gọn lọn, mẹ đừng nhắc hoài chuyện cũ được không? Con bận lắm. Ở đầu dây bên kia, người phụ nữ ngoài 65 tuổi im lặng vài giây, rồi chỉ nói, mẹ biết rồi. Cuộc gọi kết thúc, Minh Quân đặt điện thoại xuống. Anh không áy náy, anh nghĩ mình nói đúng, mình đang rất bận. Nhưng có những người không cần ta đúng, họ chỉ cần ta dịu dàng. Cuộc sống của Minh Quân vẫn đang rất ổn, thu nhập tốt, con trai học trường quốc tế, vị trí trong công ty vững vàng. Anh không hề biết rằng những lời mình đã nói đang âm thầm tích lại, giống như từng vết nứt nhỏ trên một bức tường. Nhìn bên ngoài vẫn nguyên vẹn, nhưng bên trong đang rỗng dần. Một buổi chiều, Hoàng, cậu nhân viên từng bị anh mắng, nộp đơn xin nghỉ việc. Lý do muốn tìm môi trường phù hợp hơn. Minh Quân nhún vai, không chịu được áp lực thì nghỉ. Công ty không thiếu người. Anh không giữ lại, anh không hỏi thêm, vì anh tin người yếu thì nên rời đi. Nhưng anh không biết rằng có những người rời đi không phải vì yếu, mà vì họ không muốn ở nơi mỗi ngày phải nghe mình bị coi thường. Đêm hôm đó, Minh Quân nằm trên giường. Lan Anh quay lưng về phía anh. Điện thoại của anh sáng màn hình với hàng loạt email. Mọi thứ vẫn ổn, chỉ là căn nhà rất yên tĩnh, quá yên tĩnh. Và đôi khi, sự yên tĩnh ấy không phải vì bình yên, mà vì không ai còn muốn nói thêm điều gì nữa. Minh Quân vẫn tin mình đúng, vẫn tin rằng lời nói chỉ là lời nói. Cho đến một ngày, chính anh là người cần ai đó ở lại. Và khi quay lại nhìn quanh, anh bắt đầu nhận ra mình đã gieo quá nhiều hạt giống mà chưa từng nghĩ đến ngày thu hoạch. Ở phần sau, một biến cố trong công việc sẽ khiến Minh Quân lần đầu tiên phải cúi đầu nhờ đến người khác. Phần 2, khi người luôn đứng trên cao phải nhờ đến người khác. Có những người cả đời quen chỉ tay, cho đến một ngày họ phải đưa tay ra để nhờ người khác nắm lấy. Và khi đó, họ mới biết mình đã đứng một mình từ lúc nào.
Một buổi sáng thứ tư, Minh Quân được gọi lên phòng giám đốc. Dự án lớn nhất quý này, một hợp đồng cung cấp nội thất cho chuỗi căn hộ cao cấp bị khách hàng tạm hoãn. Lý do đội ngũ triển khai thiếu ổn định, nhân sự thay đổi liên tục, phản hồi chậm, tinh thần làm việc thấp. Giám đốc nhìn anh rất lâu. Quân, doanh số của em tốt, nhưng đội của em nghỉ việc nhiều quá. Khách hàng nói họ không thấy sự gắn kết. Minh Quân phản xạ ngay, dạ vì mấy bạn trẻ giờ yếu áp lực. Em làm nghiêm để giữ chất lượng. Giám đốc không phản bác, chỉ nói một câu ngắn. Làm lãnh đạo không chỉ là ép người ta làm tốt, mà là khiến họ muốn làm cùng mình. Câu nói đó không làm Minh Quân tức giận, nhưng nó làm anh khó chịu. 2 tuần sau, thêm 2 nhân viên xin nghỉ. Lý do na ná nhau, không phù hợp phong cách quản lý. Phòng kinh doanh vốn 8 người, giờ còn lại 4. Khối lượng công việc tăng gấp đôi. Minh Quân bắt đầu thấy mệt, nhưng anh vẫn giữ thái độ cứng. Đi thì đi, ở lại là vì tiền thôi. Anh không nhận ra chính anh cũng đang ở lại chỉ vì tiền và vị trí. Một tối, anh nhận được email từ khách hàng cũ. Họ chuyển sang làm việc với một công ty đối thủ. Người phụ trách bên kia là Hoàng, cậu nhân viên từng bị anh mắng giữa cuộc họp. Email rất lịch sự, rất chuyên nghiệp. Hy vọng anh vẫn khỏe. Cảm ơn anh đã từng hướng dẫn em thời gian trước. Không có lời trách móc, không một câu oán giận. Nhưng Minh Quân đọc xong lại thấy trong lòng nặng xuống. Lần đầu tiên anh tự hỏi, có phải mình đã quá lời không? Áp lực dồn dập, doanh số sụt, nhân sự thiếu, khách hàng rời đi. Minh Quân phải trực tiếp làm lại các proposal, đi gặp từng khách, xử lý từng lỗi nhỏ. Anh bắt đầu về nhà muộn hơn. Một tối anh sốt cao, vẫn cố ngồi sửa bảng báo giá. Lan Anh bước vào phòng. Anh nghỉ chút đi. Minh Quân gắt nhẹ, em biết gì mà nói. Căn phòng lại rơi vào im lặng quen thuộc. Nhưng lần này sự im lặng ấy không còn nhẹ, nó nặng như một bức tường. 2 ngày sau, Minh Quân ngất ngay trong văn phòng. Không phải bệnh nặng, chỉ là kiệt sức. Khi tỉnh dậy trong phòng bệnh, anh nhìn quanh. Không có nhân viên nào, không có bạn bè. Chỉ có Lan Anh ngồi ở góc ghế. Cô không khóc, không trách, chỉ nói nhỏ, anh nghỉ đi. Công ty không sập vì anh nghỉ một ngày đâu. Minh Quân lần đầu tiên không phản bác. Anh thấy mình mệt thật. Không chỉ mệt vì công việc, mà mệt vì phải luôn giữ vị trí cao hơn, luôn đúng, luôn hơn người khác. 3 ngày nghỉ ở nhà là 3 ngày anh buộc phải im lặng, không họp, không tranh luận, không chỉnh sửa ai. Và trong sự im lặng đó, anh nghe thấy rất nhiều thứ. Tiếng con trai nói chuyện với mẹ, ba lúc nào cũng bận. Tiếng Lan Anh trả lời, ba lo cho gia đình mà. Câu nói ấy nghe như bênh vực, nhưng Minh Quân cảm nhận được trong đó có một chút buồn. Chiều hôm thứ 3, điện thoại anh rung. Một khách hàng cần xử lý gấp. Anh phân vân, rồi anh nhắn cho một nhân viên còn lại, tên Thảo. Em hỗ trợ anh xử lý phần này được không? Đây là lần đầu tiên Minh Quân dùng từ hỗ trợ. Tin nhắn gửi đi, không thấy trả lời ngay. 10 phút, 20 phút. Cuối cùng Thảo trả lời, dạ để em xem. Ngắn, lạnh. Minh Quân chợt nhận ra, trước đây khi người khác nhắn mình với giọng cầu thị như vậy, anh thường đáp lại thế nào? Việc đó cũng hỏi, em không tự làm được à? Anh chưa từng nghĩ mình đã làm người ta chùn tay đến vậy. Buổi tối anh chủ động nói với Lan Anh. Hôm trước, anh hơi nặng lời. Lan Anh ngẩng lên, không phải vì câu xin lỗi quá lớn, mà vì nó quá hiếm. Cô chỉ đáp, em quen rồi. 2 chữ ấy, nhẹ thôi, nhưng khiến Minh Quân thấy nhói. Quen rồi, quen với việc bị phủ nhận, quen với việc không được lắng nghe. Anh chợt hiểu, khi người ta quen với sự tổn thương, họ không còn phản ứng nữa, họ chỉ rút lui. 1 tuần sau, Minh Quân quay lại công ty. Anh nhìn phòng làm việc trống hơn trước, không khí khác hẳn. Anh gọi cả nhóm lại họp. Lần này, anh không mở đầu bằng lỗi sai. Anh nói chậm, thời gian qua anh hơi khắt khe. Có thể anh làm mọi người khó chịu. Nếu ai còn ở lại, anh muốn mình thử làm khác đi. Không ai vỗ tay, không ai xúc động, chỉ có sự ngạc nhiên. Vì lần đầu tiên Minh Quân không đứng trên cao, anh đang đứng ngang hàng. Nhưng thay đổi không đến trong một buổi họp. Niềm tin không quay lại chỉ vì vài câu nói. Minh Quân bắt đầu hiểu những gì mình đã gieo suốt nhiều năm không thể thu lại trong vài ngày. Và khi anh thật sự cần người sát cánh trong một dự án sống còn sắp tới, anh sẽ biết liệu còn ai sẵn sàng ở lại hay không. Ở phần sau, một quyết định quan trọng của công ty sẽ buộc Minh Quân phải chọn giữ cái tôi hay giữ những người còn lại. Phần 3. Khi cái tôi bị đặt lên bàn cân,
Có những lúc trong đời ta không mất tiền, nhưng ta đứng trước một lựa chọn có thể làm mình mất tất cả, không phải vì hoàn cảnh, mà vì cái tôi. 1 tháng sau biến cố sức khỏe, Minh Quân dần trở lại nhịp làm việc, nhưng công ty thì không chờ anh hồi phục hoàn toàn. Giám đốc gọi anh vào phòng. Trên bàn là hồ sơ một dự án lớn. Dự án có thể cứu lại doanh số quý này. Giá trị hợp đồng gấp 3 lần bình thường. Khách hàng khó tính, tiêu chuẩn cao. Giám đốc nói thẳng: Quân, nếu dự án này trượt nữa, anh phải cân nhắc lại vị trí trưởng phòng. Không đe dọa, chỉ là sự thật. Anh bước ra khỏi phòng với cảm giác vừa bị đặt lên bàn cân. Dự án yêu cầu đội ngũ phải phối hợp cực kỳ nhịp nhàng, nhưng phòng kinh doanh của anh giờ chỉ còn 4 người. Thảo, Tuấn, Linh và anh. Minh Quân biết một mình anh không gánh nổi. Anh cần họ, thật sự cần. Buổi họp triển khai đầu tiên. Minh Quân mở laptop, chiếu kế hoạch sơ bộ. Anh nói chậm hơn thường lệ. Anh có bản draft ban đầu, nhưng anh muốn nghe ý kiến mọi người trước. Cả phòng nhìn nhau. Vì trước đây, nghe ý kiến chỉ là hình thức. Thảo lên tiếng đầu tiên: Em nghĩ phần khảo sát khách hàng nên làm kỹ hơn. Lần trước mình bị đánh giá là thiếu lắng nghe. Minh Quân khựng lại. Câu nói ấy giống như một tấm gương, thiếu lắng nghe. Anh hít nhẹ một hơi. Em nói đúng. Chỉ 3 chữ thôi. Nhưng với Minh Quân, nó nặng như đá. Cuộc họp hôm đó kéo dài 2 tiếng. Lần đầu tiên Minh Quân không cắt ngang ai, không phán xét giữa chừng, không nói anh đã bảo rồi. Anh ghi chú. Anh hỏi lại. Anh gật đầu. Không khí khác hẳn. Chưa phải thân thiết, nhưng ít nhất không còn căng thẳng. Tối hôm đó Minh Quân về nhà sớm. Lan Anh đang ngồi làm bài cùng con. Anh ngồi xuống cạnh. Con trai hỏi: Ba, sao hôm nay ba không đi làm muộn? Minh Quân cười nhẹ: Ba đang thử làm khác đi một chút. Lan Anh nhìn anh. Ánh mắt có chút bất ngờ và một chút hy vọng. Nhưng thay đổi không phải là câu nói, nó là phản xạ. Và phản xạ cũ rất khó bỏ. 3 ngày sau, bản proposal đầu tiên được gửi cho khách hàng. Họ phản hồi cần chỉnh sửa nhiều, thiếu chiều sâu, chưa thuyết phục. Minh Quân đọc email. Cái cảm giác quen thuộc trỗi dậy, muốn tìm lỗi, muốn trách ai đó, muốn nói anh đã nói rồi. Anh gọi cả nhóm vào phòng họp, không khí nặng. Tuấn cúi đầu, Linh im lặng, Thảo nhìn thẳng. Minh Quân mở miệng, và trong một giây anh suýt nói lại câu cũ: Làm kiểu này thì sao ký được? Nhưng anh dừng lại. Một khoảng lặng rất ngắn. Rồi anh nói khác đi: Anh cũng có phần trách nhiệm. Mình cùng xem lại từng mục. Cả phòng thở nhẹ. Chỉ một thay đổi nhỏ trong câu chữ đã làm không khí đổi chiều. Tối đó, Minh Quân ngồi một mình trong phòng làm việc. Anh nhận ra điều gì đó rất rõ. Trước đây, anh nghĩ mình mạnh vì không cần ai. Nhưng thật ra anh chỉ đang cô lập mình. Người ta không chống lại anh, họ chỉ rời đi. Và khi họ rời đi đủ nhiều, anh sẽ đứng một mình. Cuối tuần mẹ anh lại gọi. Giỗ ba sắp đến. Lần này, Minh Quân không nói con bận. Anh nói chủ nhật con về. Đầu dây bên kia im lặng một chút. Rồi bà đáp: Mẹ chờ. 2 chữ mẹ chờ nghe đơn giản, nhưng với Minh Quân nó giống như một cơ hội được làm lại. Dự án bước vào giai đoạn quyết định. Khách hàng yêu cầu buổi thuyết trình trực tiếp. Nếu thành công, hợp đồng sẽ được ký trong tuần. Nếu thất bại, có thể anh sẽ mất vị trí. Tối trước ngày thuyết trình, Minh Quân nhắn vào nhóm: Ngày mai anh muốn Thảo trình bày phần phân tích khách hàng. Anh tin em làm tốt. Tin nhắn gửi đi. Một lúc sau Thảo trả lời: Dạ, em sẽ cố gắng. Không còn lạnh như trước, có chút ấm hơn. Sáng hôm sau, phòng họp lớn, khách hàng ngồi đối diện. Minh Quân mở đầu, ngắn gọn, rõ ràng. Rồi anh nhường phần cho Thảo. Cô trình bày mạch lạc, tự tin. Minh Quân nhìn sang. Lần đầu tiên anh thấy nhân viên của mình tỏa sáng. Không phải vì anh ép, mà vì anh tin. Buổi thuyết trình kết thúc, khách hàng nói: Chúng tôi sẽ phản hồi trong vài ngày tới. Không ai biết kết quả, nhưng khi bước ra khỏi tòa nhà, cả nhóm nhìn nhau. Có gì đó khác, không còn khoảng cách cũ, không còn sự dè chừng rõ rệt, chỉ là họ đã cùng đứng chung một phía. Tối hôm đó, Minh Quân ngồi một mình trên ban công. Anh nghĩ về những năm qua, bao nhiêu lần anh làm người khác im lặng, bao nhiêu lần anh tự hào vì mình nói thẳng. Anh bắt đầu hiểu, sự thật không sai, nhưng cách nói có thể làm người khác rời đi. Và khi người ta rời đi đủ nhiều, sự thật của anh sẽ chẳng còn ai muốn nghe. Điện thoại rung. Email từ khách hàng. Minh Quân mở ra. Tim anh đập nhanh. Nhưng nội dung trong đó không hoàn toàn như anh mong đợi. Và quyết định tiếp theo sẽ buộc anh phải đối diện với hậu quả sâu hơn của những gì mình đã từng gieo. Ở phần sau, Minh Quân sẽ nhận ra có những mất mát không đến từ công việc, mà từ chính gia đình mình.
Phần 4. Cái giá không nằm trong bản hợp đồng. Có những tổn thất không được ghi trong email, không xuất hiện báo cáo doanh số, nhưng khi mất rồi, ta mới hiểu mình đã đánh đổi điều gì. Email từ khách hàng chỉ vỏn vẹn vài dòng. Chúng tôi đánh giá cao nỗ lực của đội ngũ. Tuy nhiên, sau khi cân nhắc, chúng tôi quyết định hợp tác với đơn vị khác. Không có lời phê bình nặng nề, không chỉ ra lỗi cụ thể, chỉ là không chọn. Minh Quân ngồi lặng trước màn hình. Anh đã chuẩn bị tinh thần cho cả hai khả năng. Nhưng khi chữ không hiện ra, anh vẫn thấy trống. Dự án này có thể không cứu được anh khỏi áp lực, nhưng nó là cơ hội để chứng minh anh đang thay đổi. Giờ thì cơ hội ấy đã trượt qua. Chiều hôm đó anh họp nhóm. Không khí nặng, Minh Quân nói chậm. Anh xin lỗi vì chưa đưa cả đội đi đến kết quả mong muốn. Nhưng anh cảm ơn mọi người vì đã cố gắng. Không ai trách anh. Không ai nói gì nhiều. Nhưng Minh Quân nhìn thấy trong mắt họ một sự mệt mỏi. Không phải vì thất bại, mà vì họ đã hy vọng. Giám đốc gọi anh lên phòng. Quân, anh biết tình hình rồi. Anh cho em thêm một quý nữa. Nhưng nếu không cải thiện, anh phải tìm người thay thế. Không lớn tiếng, không xúc phạm, chỉ là một giới hạn được vạch ra. Minh Quân bước ra hành lang. Lần đầu tiên sau nhiều năm anh cảm thấy mình không còn chắc chắn. Tối hôm đó, anh về nhà sớm hơn thường lệ. Căn nhà tối đèn phòng khách. Lan Anh đang trong phòng ngủ, xếp quần áo vào vali. Minh Quân khựng lại. Em đi đâu vậy? Lan Anh không ngẩng đầu. Em đưa con về ngoại vài tuần. Có chuyện gì á? Cô dừng tay, rồi nói rất bình tĩnh. Không có chuyện gì cụ thể cả. Chỉ là em mệt. Hai chữ em mệt không lớn tiếng, nhưng đủ làm Minh Quân lạnh sống lưng. Anh làm gì sai sao? Câu hỏi ấy nghe có vẻ vô tội, nhưng Lan Anh nhìn anh rất lâu. Anh không làm gì sai cụ thể. Chỉ là anh luôn đúng. Căn phòng im lặng. Em nói chuyện với anh sửa. Em kể chuyện, anh đánh giá. Em buồn, anh phân tích. Em vui, anh bảo thực tế. Giọng cô không cao, không trách móc, chỉ là sự thật đã tích tụ đủ lâu. Ở cạnh anh, em luôn thấy mình chưa đủ. Câu nói ấy đánh thẳng vào nơi sâu nhất trong lòng Minh Quân. Anh muốn phản biện, muốn nói mình lo cho gia đình, muốn nói mình áp lực công việc. Nhưng lần này, anh không nói được. Vì trong đầu anh vang lên rất nhiều câu cũ. Em nghĩ mình làm được hả? Em lo chăm con cho tốt đi đã. Em biết gì mà nói. Những câu ấy anh từng nói rất bình thản. Giờ chúng quay lại như một đoạn ghi âm. Con trai anh chạy vào phòng. Ba, con đi vài hôm thôi. Cậu bé nói tự nhiên, không buồn, không níu kéo. Minh Quân nhận ra một điều đau đớn. Con anh đã quen với việc ba không luôn ở đó. Và giờ cậu bé cũng không cảm thấy thiếu. Cửa đóng lại. Căn nhà trở nên yên ắng. Không còn tiếng tivi, không tiếng con chạy nhảy. Chỉ có đồng hồ tích tắc. Minh Quân ngồi một mình ở sofa. Lần đầu tiên trong nhiều năm, anh không có ai để chỉnh sửa, không ai để dạy dỗ, không ai để tranh luận. Chỉ có anh và sự trống trải. Anh cầm điện thoại, danh bạ dài, nhưng không biết gọi cho ai. Bạn bè lâu rồi không gặp, nhân viên thì chỉ là quan hệ công việc. Mẹ, anh ít khi tâm sự. Minh Quân chợt nhận ra mình quen đứng trên cao quá lâu, đến mức khi cần một bờ vai ngang tầm không còn ai. Đêm đó, anh không ngủ. Anh đi qua từng phòng. Phòng con trai còn bừa bộn sách vở, phòng bếp còn mùi bữa tối. Tất cả vẫn nguyên vẹn, chỉ thiếu người. Và anh bắt đầu hiểu, cô độc không phải khi không có ai xung quanh, mà là khi có người từng ở đó, nhưng họ không còn muốn ở lại. Sáng hôm sau, anh nhắn tin cho Lan Anh. Anh xin lỗi. Tin nhắn gửi đi, không thấy trả lời ngay. Vài tiếng sau cô đáp, em cần thời gian. Ngắn, rõ ràng, không giận dữ, nhưng cũng không mở cửa ngay. Ở công ty áp lực vẫn còn đó. Ở nhà, khoảng trống ngày càng rõ. Minh Quân bắt đầu thấy những gì mình đang mất không chỉ là hợp đồng, mà là niềm tin. Niềm tin của nhân viên, niềm tin của vợ, niềm tin của chính mình. Buổi tối, anh ngồi một mình trong phòng khách tối đèn. Anh nhớ lại những lần mình cười khi người khác vấp ngã. Những lần mình cho rằng nói nặng là để tốt cho họ. Anh tự hỏi, có phải mình đã nhầm giữa thẳng thắn và tàn nhẫn? Lần đầu tiên, Minh Quân không tìm lý do bên ngoài. Anh bắt đầu nhìn vào mình. Và khi một người thật sự nhìn thấy lỗi của mình, đó là lúc nhân quả bắt đầu chuyển hướng. Nhưng chuyển hướng không có nghĩa là được xóa sạch. Ở phần tiếp theo, Minh Quân sẽ phải đối diện với một sự thật khó chấp nhận hơn nữa, rằng có những người đã tổn thương quá sâu, đến mức một lời xin lỗi không còn đủ. Phần 5. Khi một lời xin lỗi không còn đủ, có những vết cắt không chảy máu, nhưng khi chạm vào, người ta vẫn đau. Và có những lời xin lỗi không phải để được tha thứ, mà chỉ để nói rằng tôi đã hiểu.
3 ngày sau khi Lan Anh đưa con về ngoại, căn nhà của Minh Quân vẫn giữ nguyên trạng. Anh không dọn dẹp nhiều, không bật nhạc, không bật tivi. Sự yên tĩnh ban đầu khiến anh khó chịu. Sau đó nó khiến anh suy nghĩ. Anh bắt đầu nhớ lại từng khoảnh khắc nhỏ. Những lần Lan Anh hào hứng kể về ý tưởng mở tiệm bánh, những lần cô khoe con được điểm tốt, những lần cô chỉ muốn anh ngồi nghe và anh đã đáp lại bằng sự phân tích. Anh nghĩ mình giúp cô thực tế hơn, nhưng thật ra anh đang dập tắt cảm xúc của bên cạnh. Tối hôm đó, Minh Quân lái xe về nhà ngoại. Anh không báo trước. Khi đứng trước cổng, tay anh chần chừ vài giây. Bao năm qua, anh luôn đến đây với tâm thế con rể thành đạt. Lần này, anh đến như một người cần sửa sai. Lan Anh mở cửa. Cô không bất ngờ, có lẽ cô biết anh sẽ đến. Anh vào đi. Giọng cô bình thản. Con trai anh chạy ra. Ba. Cậu bé ôm anh rất nhanh rồi lại chạy đi chơi. Minh Quân nhìn theo, cảm giác vừa ấm, vừa nhói. Buổi tối khi con đã ngủ, hai người ngồi ở hiên nhà, không khí mát. Tiếng xe xa xa, Minh Quân lên tiếng trước. Anh đã nghĩ rất nhiều mấy ngày này. Lan Anh im lặng. Anh xin lỗi vì đã làm em cảm thấy mình chưa đủ. Câu nói ấy không trơn tru, không hùng hồn, nhưng là thật. Lan Anh nhìn anh. Anh biết không, em không cần anh phải lúc nào cũng đúng. Em chỉ cần anh đứng cùng phía. Minh Quân cúi đầu. Lần đầu tiên anh nhận ra vấn đề không nằm ở việc anh nói đúng hay sai, mà ở chỗ anh luôn đặt mình cao hơn. Anh đã quen sửa người khác. Anh quên mất, có lúc chỉ cần lắng nghe. Lan Anh thở nhẹ. Em không giận anh nữa, nhưng em không còn dễ mở lòng như trước. Câu nói ấy giống như một bản án lặng lẽ. Không có chia tay, không có kịch tính, chỉ là niềm tin đã sứt mẻ. Trên đường về, Minh Quân không bật radio. Anh nghĩ về câu nói em không còn dễ mở lòng như trước. Anh hiểu, có những điều khi mất rồi không thể trở lại nguyên vẹn. Giống như chiếc ly nứt, dù dán lại, vết rạn vẫn còn đó. Ở công ty tình hình cũng không dễ hơn. Một nhân viên cũ nhắn tin cho anh. Hoàng, anh Quân, em nghe tin phòng mình đang khó khăn. Nếu cần hỗ trợ thông tin thị trường, em có thể chia sẻ. Tin nhắn lịch sự, không hề nhắc lại quá khứ. Minh Quân nhìn màn hình rất lâu. Anh nhớ lại lần mình nói trước mặt cả phòng. Em làm vậy mà cũng dám trình lên á? Giờ đây, người từng bị anh làm tổn thương lại là người chủ động đưa tay ra. Minh Quân gõ từng chữ chậm rãi. Cảm ơn em, và anh xin lỗi vì trước đây đã nói những lời quá nặng. Tin nhắn gửi đi. Vài phút sau, Hoàng trả lời. Em hiểu mà anh, nhờ vậy em cũng trưởng thành hơn. Một câu nói rộng lượng. Nhưng Minh Quân biết, không phải ai cũng sẽ rộng lượng như vậy. Tối hôm đó, anh về nhà một mình. Anh ngồi trong phòng khách, nhìn lại toàn bộ hành trình của mình. Từ một người đàn ông luôn tự tin, luôn cho rằng mình đúng, luôn nghĩ lời nói chỉ là công cụ. Giờ đây anh bắt đầu thấy rõ, mỗi câu chữ từng thốt ra đã để lại dấu vết. Có người tha thứ, có người im lặng, có người rời đi, và anh đang sống giữa những khoảng trống mà chính mình tạo ra. Minh Quân không còn đổ lỗi cho áp lực, không trách thế hệ trẻ yếu đuối, không viện lý do, tính anh thẳng. Anh hiểu một điều rất đơn giản, thẳng thắn không sai. Nhưng nếu thiếu sự tôn trọng, nó trở thành tổn thương, và tổn thương lặp lại đủ lâu sẽ biến thành khoảng cách. Điện thoại rung, tin nhắn từ Lan Anh. Con hỏi khi nào ba về ở chung lại. Minh Quân nhìn dòng chữ đó. Anh không trả lời ngay. Anh biết việc quay lại không chỉ là dọn vali, nó là hành trình xây lại niềm tin từng chút một. Anh nhắn lại. Khi nào mẹ con thấy sẵn sàng, ba sẽ về. Tin nhắn gửi đi. Anh đặt điện thoại xuống. Lần đầu tiên, Minh Quân không cố kiểm soát kết quả. Anh chỉ cố thay đổi mình. Nhưng cuộc đời không chỉ thử thách bằng sự im lặng. Ở phần tiếp theo, Minh Quân sẽ phải đối diện với một tình huống nơi anh buộc phải chọn giữa thói quen cũ và con người mới mà anh đang cố trở thành. Phần 6. Bài kiểm tra của thói quen cũ. Có những thay đổi rất dễ nói, nhưng khi tình huống cũ quay lại, ta mới biết mình đã thật sự khác đi hay chỉ đang cố tỏ ra khác. 2 tuần sau khi Lan Anh đưa con về ngoại, Minh Quân bắt đầu sống một nhịp chậm hơn. Anh dậy sớm, tự pha cà phê, tự dọn bữa sáng đơn giản. Những việc trước đây anh hiếm khi làm. Không ai ép, chỉ là anh muốn thử sống khác. Ở công ty, phòng kinh doanh vẫn áp lực. Một dự án mới được giao xuống, nhỏ hơn dự án trước, nhưng nếu làm tốt, có thể cứu lại uy tín với ban giám đốc. Lần này, khách hàng yêu cầu phản hồi rất nhanh, chỉ cần chậm một bước, họ sẽ đổi nhà cung cấp. Minh Quân triệu tập họp nhóm. Anh nói rõ kế hoạch, phân chia công việc. Mọi thứ diễn ra khá ổn cho đến khi sai sót xảy ra. Tuấn, nhân viên phụ trách báo giá, gửi nhầm file cũ cho khách hàng. Trong file đó có mức giá chưa cập nhật, thấp hơn thực tế gần 15%.
Khách hàng phản hồi ngay lập tức. Chúng tôi xác nhận mức giá theo file anh gửi. Nếu giữ giá đó, công ty lỗ nặng. Nếu đính chính lại, nguy cơ mất hợp đồng. Cả phòng họp rơi vào im lặng. Tuấn tái mặt. Em xin lỗi anh. Em sơ suất. Khoảnh khắc đó, Minh Quân cảm nhận rất rõ một cơn nóng đang dâng lên trong mình. Phản xạ cũ bật dậy. Anh muốn nói, em làm ăn kiểu gì vậy? Anh đã dặn bao nhiêu lần rồi. Đây là lỗi không thể chấp nhận. Tất cả những câu đó đã ở ngay đầu môi. Cả phòng chờ đợi. Họ từng nghe anh nói những câu ấy, và còn nặng hơn thế. Minh Quân nhìn Tuấn, anh thấy trong mắt cậu ấy không chỉ là sợ mất việc, mà là sợ bị làm cho nhỏ lại. Giống Hoàng ngày trước, giống rất nhiều người trước đó. Khoảng lặng kéo dài vài giây, rồi Minh Quân hít sâu. Bây giờ trách cũng không giải quyết được. Mình tập trung xử lý. Cả phòng ngẩng lên, anh tiếp tục. Tuấn, em cùng anh gọi cho khách. Anh sẽ nhận phần trao đổi chính. Có lẽ cậu đã chuẩn bị tinh thần để bị mắng. Nhưng thay vào đó anh được kéo vào giải pháp. Cuộc gọi với khách hàng không dễ. Minh Quân thẳng thắn nhận lỗi, gửi nhầm file, giải thích rõ sự chênh lệch, đề xuất phương án điều chỉnh có lợi hơn cho cả hai bên. Giọng anh bình tĩnh, không đổ lỗi cho nhân viên, không nói nhân viên tôi gửi nhầm. Anh nói, phía chúng tôi đã sơ suất. Sau gần 20 phút trao đổi, khách hàng đồng ý xem xét lại. Chưa chắc thành công, nhưng chưa mất. Kết thúc cuộc gọi, Minh Quân quay sang Tuấn. Lần sau kiểm tra kỹ hơn nhé. Chỉ vậy thôi, không mỉa mai, không hạ thấp. Tuấn gật đầu rất nhanh. Dạ, em cảm ơn anh. Hai chữ cảm ơn không phải vì được tha thứ, mà vì được tôn trọng. Chiều hôm đó, Thảo bước vào phòng anh. Anh Quân, hôm nay anh xử lý khác thật. Minh Quân cười nhẹ. Khác tốt hay khác xấu? Khác, dễ thở hơn. Câu nói ấy làm anh im lặng vài giây. Dễ thở hơn. Hóa ra trước đây, ở cạnh anh, người ta phải nín thở. Tối đến, Minh Quân nhắn tin cho Lan Anh. Hôm nay anh suýt nữa lặp lại thói quen cũ, nhưng anh đã dừng lại. Một lúc sau, cô trả lời. Em tin anh có thể thay đổi, chỉ là cần thời gian. Lần này khi đọc hai chữ thời gian, anh không thấy xa cách nữa. Anh hiểu, niềm tin giống như cây non, không thể ép nó lớn nhanh. 2 ngày sau, khách hàng phản hồi. Họ đồng ý ký hợp đồng với mức giá đã điều chỉnh. Không phải thắng lớn, nhưng là một bước tiến. Cả phòng vỗ tay nhẹ. Minh Quân không hô hào, chỉ nói cảm ơn mọi người. Lần này câu cảm ơn không xã giao. Anh thật sự biết ơn vì họ vẫn ở lại. Tối hôm đó anh về nhà ngoại. Lan Anh mở cửa. Con trai chạy ra ôm anh lâu hơn trước. Minh Quân ngồi xuống nói với vợ. Anh không dám hứa sẽ thay đổi hoàn toàn ngay lập tức, nhưng anh đang học cách im lặng đúng lúc. Lan Anh nhìn anh. Ánh mắt dịu hơn trước. Im lặng để lắng nghe, không phải để giữ khoảng cách. Minh Quân gật đầu. Anh hiểu. Nhưng cuộc đời không chỉ thử thách bằng những lỗi nhỏ. Có những biến cố lớn hơn đang chờ phía trước. Và lần này không chỉ là chuyện công việc. Ở phần tiếp theo, Minh Quân sẽ phải đối diện với một tình huống nơi anh không thể sửa sai bằng lời nói, mà bằng hành động thật sự. Phần 7, điều không thể sửa bằng lời nói. Có những sai lầm ta có thể xin lỗi, có những vết dạn ta có thể hàn gắn. Nhưng cũng có những khoảnh khắc khi ta nhận ra mình đã chậm hơn một bước, và bước chậm đó không thể tua lại. Một buổi sáng thứ Bảy, Minh Quân đang ở công ty xử lý nốt báo cáo thì điện thoại rung. Màn hình hiện tên mẹ. Anh bắt máy. Giọng bên kia gấp gáp hơn mọi khi. Quân, mẹ thấy trong người hơi khó thở. Tim anh khựng lại. Con qua ngay. Bệnh viện không quá đông. Bác sĩ nói mẹ anh bị tăng huyết áp đột ngột. May mắn là đưa vào kịp thời. Không nguy hiểm đến tính mạng, nhưng cần theo dõi vài ngày. Minh Quân ngồi bên giường bệnh. Người phụ nữ ngoài 65 tuổi nằm đó, nhỏ bé hơn anh nhớ. Anh chợt nhận ra mình đã lâu lắm không ngồi gần mẹ như thế này. Lâu lắm rồi anh không hỏi mẹ thật sự khỏe không. Lâu lắm rồi những cuộc gọi chỉ xoay quanh con bận. Mẹ mở mắt. Con đến rồi à? Dạ, bà cười nhẹ. Con đừng nghỉ việc nhiều quá, ảnh hưởng công ty. Ngay cả lúc nằm viện, bà vẫn nghĩ cho anh. Minh Quân cúi xuống. Công ty không quan trọng bằng mẹ. Câu nói ấy nếu là vài năm trước, anh sẽ không bao giờ thốt ra. Buổi chiều, Lan Anh đưa con đến thăm bà nội. Cậu bé chạy vào phòng kể đủ thứ chuyện trường lớp. Mẹ anh cười rất lâu. Minh Quân đứng nhìn. Anh thấy một điều rất rõ. Những người này đã luôn ở đó, chỉ là anh chưa từng thật sự ở cùng họ. Tối hôm đó, anh ở lại bệnh viện. Căn phòng chỉ còn tiếng máy theo dõi nhịp tim. Mẹ anh khẽ nói. Hồi trước, ba con cũng hay nói nặng lắm. Minh Quân ngẩng lên. Nhưng ông ấy thương gia đình, chỉ là không biết cách nói. Câu nói ấy như một tấm gương khác. Minh Quân bỗng hiểu mình đã học cách yêu thương theo kiểu không dịu dàng. Anh không ghét ba, anh chỉ lặp lại ông. Có lần mẹ định mở quán nhỏ. Ba có nói mẹ không làm được. Minh Quân lặng người.
Câu chuyện ấy giống hệt với Lan Anh. Sau đó mẹ không làm nữa. Không phải vì mẹ không làm được, mà vì mẹ sợ mình sai. Minh Quân nhìn xuống bàn tay mẹ. Những ngón tay đã nhăn nheo. Bao năm qua, có lẽ bà cũng từng im lặng rất nhiều. Đêm đó, Minh Quân không ngủ. Anh nhận ra một điều rất sâu. Lời nói không chỉ làm người khác đau, nó còn truyền đi một kiểu yêu thương méo mó. Anh từng nghĩ mình mạnh mẽ, nhưng có lẽ anh chỉ đang che giấu sự thiếu kiên nhẫn. Sáng hôm sau, bác sĩ nói tình trạng mẹ đã ổn định, chỉ cần theo dõi thêm. Minh Quân xin nghỉ làm vài ngày để ở bên bà. Ở công ty, Thảo nhắn, anh cứ yên tâm lo cho bác, bên em xử lý được. Tin nhắn ngắn gọn, nhưng lần này Minh Quân cảm thấy đó không phải nghĩa vụ, mà là sự tự nguyện. Buổi chiều, anh ngồi bóp tay cho mẹ. Bà hỏi con với vợ sao rồi? Minh Quân khẽ cười. Con đang học lại cách nói chuyện. Mẹ anh cười hiền, biết học lại là tốt rồi. 3 ngày ở bệnh viện trôi qua chậm rãi. Minh Quân không cầm laptop nhiều, không gọi điện công việc liên tục. Anh chỉ ở đó, nghe mẹ kể chuyện xưa, nghe con trai đọc truyện, nghe Lan Anh nói những điều nhỏ nhặt. Anh nhận ra, khi mình không cố sửa ai, mọi người nói nhiều hơn. Nhưng có một buổi chiều, khi anh xuống canteen mua cháo, điện thoại rung liên tục. Công ty xảy ra vấn đề lớn. Một khách hàng lâu năm phản ánh thái độ của nhân viên anh không chuyên nghiệp. Giám đốc yêu cầu Minh Quân có mặt ngay sáng hôm sau. Anh đứng giữa hành lang bệnh viện. Một bên là công việc, một bên là mẹ vừa xuất viện. Trước đây anh sẽ chọn công việc ngay lập tức. Lần này, anh do dự. Anh quay lại phòng bệnh. Mẹ đang ngủ. Lan Anh ngồi bên cạnh. Công ty gọi hả? Cô hỏi. Minh Quân gật đầu. Anh phải về xử lý. Lan Anh nhìn anh vài giây. Anh cứ làm điều anh thấy đúng. Câu nói ấy không ép buộc, không trách móc, chỉ trao cho anh quyền lựa chọn. Minh Quân bước ra ngoài hành lang. Anh hiểu, đây không chỉ là quyết định về thời gian, mà là bài kiểm tra về ưu tiên. Anh đã từng đặt công việc lên trên tất cả, và cái giá anh đang trả là những khoảng cách trong gia đình. Lần này, anh sẽ chọn thế nào? Ở phần tiếp theo, Minh Quân sẽ đối diện với quyết định khó nhất của mình. Một quyết định có thể khiến anh mất vị trí, nhưng giữ lại điều quan trọng hơn. Phần 8. Lựa chọn đắt giá. Có những quyết định không ai ép ta phải chọn, nhưng chính sự im lặng của người khác lại khiến ta hiểu mình không thể trốn tránh nữa. Minh Quân đứng giữa hành lang bệnh viện. Ánh đèn trắng lạnh, mùi thuốc sát trùng nhẹ nhẹ. Điện thoại vẫn còn trên tay anh, màn hình hiển thị tin nhắn của giám đốc. Sáng mai 8 giờ có mặt, việc này rất nghiêm trọng. Anh nhắm mắt vài giây. Trước đây anh sẽ không cần suy nghĩ. Công việc là ưu tiên số 1, gia đình có thể đợi. Nhưng lần này mọi thứ không còn giống trước. Anh quay lại phòng bệnh. Mẹ anh đã tỉnh, đang nói chuyện nhỏ nhẹ với Lan Anh. Cậu con trai ngồi dưới sàn, tô màu vào cuốn sách mới mua. Khung cảnh bình yên đến lạ. Minh Quân đứng ở cửa vài giây. Anh chợt nhận ra mình đã từng bỏ lỡ rất nhiều khoảnh khắc thế này. Những buổi chiều bình thường, những câu chuyện không quan trọng, những điều nhỏ bé nhưng lại là thứ còn lại sau cùng. Công ty gọi hả con? Mẹ anh hỏi. Anh gật đầu. Có chút việc. Bà nhìn anh, không trách, không giữ, chỉ hỏi một câu. Con có cần đi không? Minh Quân im lặng. Lần đầu tiên trong đời anh không trả lời ngay. Đêm đó, anh ngồi một mình ngoài ban công bệnh viện. Anh nghĩ về những năm qua. Anh từng tự hào vì mình thẳng thắn, vì mình quyết đoán, vì mình không để cảm xúc xen vào công việc. Nhưng anh chưa từng nghĩ, có thể sự cứng rắn ấy đã làm người khác mệt mỏi. Và có thể cách anh quản lý nhân viên cũng giống cách anh từng nói chuyện với Lan Anh, nặng nề, thiếu kiên nhẫn, ít lắng nghe, khách hàng phàn nàn thái độ nhân viên. Minh Quân biết, nếu đào sâu, có thể anh sẽ nhìn thấy chính mình trong đó. Người lãnh đạo gieo cách nói chuyện thế nào, đội ngũ sẽ lớn lên như thế đó. Sáng hôm sau, anh nhắn cho giám đốc. Em xin phép xử lý online, trong hôm nay mẹ em vừa xuất viện. Tin nhắn gửi đi, tim anh đập mạnh. 3 phút sau điện thoại reo, giọng giám đốc không giận dữ, nhưng lạnh. Cậu biết việc này ảnh hưởng đến uy tín công ty không? Dạ biết. Vậy cậu vẫn chọn ở đó? Minh Quân nhìn vào phòng bệnh qua lớp kính. Mẹ anh đang ăn cháo. Lan Anh ngồi bên cạnh, lặng lẽ thổi cho bà từng muỗng. Dạ. Đầu dây bên kia im lặng vài giây. Tuần sau lên họp lại về vị trí của cậu. Cuộc gọi kết thúc. Minh Quân đặt điện thoại xuống. Anh biết mình vừa đánh đổi. Có thể là chức vụ, có thể là sự tin tưởng từ cấp trên, có thể là cả con đường anh đã xây dựng 10 mấy năm. Nhưng lần này, anh không thấy hoảng loạn. Anh thấy bình thản. 3 ngày sau, mẹ anh xuất viện. Minh Quân đưa bà về nhà.
Anh ở lại thêm một buổi chiều, không laptop, không cuộc gọi công việc, chỉ là một người con ngồi nghe mẹ kể lại chuyện xưa. Có lúc bà cười, có lúc bà trầm xuống. Minh Quân nghe kỹ từng câu, anh nhận ra lắng nghe không làm mình yếu đi. Nó chỉ khiến mình chậm lại. Và sự chậm lại đó giúp ta không nói những điều khiến người khác phải im lặng cả đời. Một tuần sau, anh trở lại công ty. Không khí có chút khác. Mọi người chào anh nhưng có vẻ dè dặt hơn. Cuộc họp diễn ra ngắn. Giám đốc nói thẳng: công ty cần người đặt lợi ích chung lên trên. Cậu có năng lực, nhưng thời gian vừa rồi cậu không còn tập trung. Minh Quân lắng nghe, không phản biện, không đổ lỗi hoàn cảnh. Anh chỉ nói một câu: em xin nhận trách nhiệm. Cuối cùng anh bị điều chuyển xuống vị trí thấp hơn. Không phải sa thải, nhưng không còn quyền quyết định như trước. Chiều hôm đó anh ngồi một mình trong phòng làm việc mới. Nhỏ hơn, yên tĩnh hơn. Trên bàn chỉ còn vài tập hồ sơ. Anh nhìn vào kính cửa sổ. Lần đầu tiên sau nhiều năm anh không đứng ở vị trí cao nhất trong phòng họp. Cảm giác hụt hẫng là có. Nhưng kỳ lạ thay, anh không thấy mất tất cả. Bởi lần này, anh không mất gia đình. Tối hôm đó anh về sớm. Lan Anh đang nấu ăn. Cậu con trai chạy ra ôm chân anh. Ba về sớm vậy? Minh Quân cười. Từ giờ chắc ba sẽ về sớm nhiều hơn. Lan Anh nhìn anh, cô không hỏi về công việc, chỉ nói: anh ăn cơm nhé. Giọng cô nhẹ hơn trước, không còn khoảng cách như những tháng ngày im lặng. Minh Quân hiểu một điều: có những thứ mình tưởng mất lại chỉ là lớp vỏ, chức vụ, danh xưng, quyền lực. Còn điều thật sự ở lại là ai vẫn mở cửa khi mình trở về. Nhưng cuộc sống không dừng lại ở một quyết định. Việc bị điều chuyển khiến anh phải đối diện với đội ngũ cũ, những người từng nghe anh nói nặng, từng chịu áp lực từ anh. Giờ đây, anh không còn là người ra lệnh. Anh chỉ là một thành viên. Và đó mới là thử thách thật sự. Ở phần tiếp theo, Minh Quân sẽ phải đối diện với chính những người từng tổn thương vì lời nói của mình. Và anh sẽ hiểu rằng chuộc lỗi không bắt đầu bằng lời xin lỗi, mà bằng cách mình sống mỗi ngày. Phần 9. Học cách ở lại. Có những mất mát không phải để trừng phạt ta, mà để buộc ta phải sống khác đi. Phòng làm việc mới của Minh Quân nhỏ hơn một nửa so với trước. Không còn ghế da lớn, không còn tấm bảng tên ở cửa, chỉ là một chiếc bàn gỗ đơn giản, một máy tính và chồng hồ sơ cần xử lý. Anh ngồi xuống. Lần đầu tiên sau nhiều năm, không ai chờ anh ra quyết định. Không ai hỏi anh nên làm gì. Anh chỉ là một người trong nhóm. Buổi họp đầu tiên với đội cũ diễn ra vào sáng thứ Hai. Người thay anh quản lý là Tuấn, trước đây từng là cấp dưới trực tiếp. Tuấn trình bày kế hoạch ngắn gọn, chắc chắn. Minh Quân lắng nghe, không góp ý, chen ngang, không chỉnh sửa câu chữ. Có vài chỗ anh nghĩ mình sẽ làm khác, nhưng anh im lặng, anh muốn thử, không kiểm soát. Cuộc họp kết thúc, mọi người đứng dậy. Một vài ánh mắt lướt qua anh, không thù địch, nhưng dè chừng. Minh Quân hiểu. Niềm tin không mất đi chỉ vì một quyết định đúng. Nó đã mòn dần qua nhiều năm. Chiều hôm đó, Thảo bước vào phòng anh. Anh có thể xem giúp em bản đề xuất này không? Giọng cô vẫn lễ phép, nhưng không còn sự gần gũi như trước. Minh Quân nhận tập tài liệu. Anh đọc kỹ, chỉ ra vài điểm chưa ổn. Nhưng lần này, anh nói chậm lại. Em nghĩ sao nếu mình thử cách này? Thảo hơi bất ngờ. Trước đây anh sẽ nói, làm lại đi. Không giải thích, không hỏi ý kiến. Cô ngập ngừng vài giây rồi gật đầu. Em sẽ sửa lại. Minh Quân nhìn theo khi cô rời phòng. Chỉ một câu hỏi nhỏ thôi, nhưng anh cảm nhận được sự khác biệt. Những ngày sau đó, anh chủ động hỗ trợ khi cần. Không chỉ trích trước tập thể, không mỉa mai khi ai đó sai sót. Có lúc anh muốn bật ra một câu quen thuộc, cái này mà cũng không biết. Nhưng anh kịp dừng lại. Anh hiểu, mỗi lời nói đều để lại một vết hằn, dù người nghe không phản ứng. Một buổi trưa, anh ngồi ăn cùng nhóm. Trước đây anh hiếm khi xuống canteen, anh ăn vội trong phòng làm việc. Hôm nay anh ngồi giữa họ, câu chuyện xoay quanh một dự án cũ. Bất chợt, một nhân viên mới hỏi, hồi trước anh Quân quản lý dự án đó hả? Cả bàn im nhẹ một giây. Minh Quân mỉm cười. Hồi đó anh nóng tính lắm. Vài người khẽ cười. Không ai phản bác, nhưng cũng không ai phủ nhận. Chiều hôm ấy, có một sự cố nhỏ. Một hợp đồng gửi sai điều khoản. Khách hàng gọi phàn nàn. Tuấn hơi lúng túng. Minh Quân nhìn thấy. Anh bước đến, để anh gọi cho họ. Tuấn nhìn anh, do dự. Anh chắc chứ? Minh Quân gật đầu. Anh gọi điện. Giọng anh bình tĩnh. Không đổ lỗi nhân viên, không biện minh dài dòng, chỉ thừa nhận sai sót và đề xuất hướng xử lý. Cuộc gọi kết thúc sau 10 phút, khách hàng đồng ý chỉnh sửa. Tuấn thở phào. Cảm ơn anh. Minh Quân chỉ nói, lần sau mình kiểm tra kỹ hơn. Không phải cậu phải kiểm tra kỹ hơn, mà là mình. Một từ thôi, nhưng đủ để thay đổi vị trí của anh trong câu chuyện.
Tối hôm đó về nhà, Lan Anh đang ngồi đọc sách, cậu con trai nằm ngủ bên cạnh. Minh Quân ngồi xuống đối diện vợ. Anh bị điều chuyển. Lan Anh khựng lại. Em biết, anh hơi bất ngờ. Thảo nhắn cho em, cô ấy lo anh buồn. Minh Quân im lặng vài giây. Anh không buồn như anh nghĩ. Lan Anh nhìn anh. Vì sao? Vì lần đầu tiên anh thấy mình không chạy nữa. Cô khẽ gật đầu, không an ủi, không trách móc. Chỉ lặng lẽ rót cho anh một ly nước. Sự yên tĩnh giữa họ không còn nặng nề như trước. Một tuần sau, Thảo gõ cửa phòng anh lần nữa. Anh có rảnh không? Có. Cô ngồi xuống, im lặng vài giây rồi nói, hồi trước em từng định nghỉ việc. Minh Quân khựng lại. Vì em sợ anh. Câu nói ấy không gay gắt, chỉ là một sự thật. Em nghĩ mình làm gì cũng không đủ tốt. Không khí lặng đi. Nếu là trước đây anh sẽ phản ứng, sẽ nói anh chỉ muốn tốt cho công việc. Nhưng hôm nay, anh không biện mình. Anh chỉ nói, anh xin lỗi. Hai từ ngắn, không giải thích thêm, không đổ lỗi hoàn cảnh. Thảo nhìn anh vài giây, rồi gật đầu nhẹ. Em thấy anh khác rồi. Cô đứng dậy trước khi ra cửa, cô quay lại. Em nghĩ mọi người cũng thấy. Minh Quân ngồi lại một mình. Anh hiểu, chuộc lỗi không phải một khoảnh khắc, không phải một lời xin lỗi, mà là hàng trăm lựa chọn nhỏ mỗi ngày. Chọn lắng nghe thay vì áp đặt, chọn hỏi thay vì kết luận, chọn ở lại thay vì bỏ đi khi mọi thứ không theo ý mình. Tối hôm đó anh đón con trai ở lớp học thêm. Cậu bé chạy ra, nắm tay anh. Ba ơi, hôm nay con được điểm 9. Minh Quân cúi xuống. Giỏi lắm, nhưng nếu có điểm 7 cũng không sao. Cậu bé cười. Ba không la hả? Anh lắc đầu. Ba đang học lại cách nói chuyện mà. Cậu bé không hiểu hết, nhưng nắm tay anh chặt hơn. Có những lời nói từng làm người khác cô độc, nhưng cũng có những im lặng đúng lúc giữ được một người ở lại. Minh Quân chưa trở thành một người hoàn hảo. Anh vẫn đôi lúc nóng nảy, vẫn có khi mất kiên nhẫn. Nhưng giờ đây, mỗi khi chuẩn bị nói điều gì đó nặng nề, anh sẽ tự hỏi, câu này có khiến người đối diện muốn ở lại không? Và chính câu hỏi đó đã bắt đầu thay đổi mọi thứ. Phần 10. Ở lại. Người ta thường nghĩ sự thay đổi phải ồn ào, phải có một biến cố lớn, một cú ngã đau, một mất mát không thể cứu vãn. Nhưng đôi khi thay đổi bắt đầu từ những điều rất nhỏ. Một câu nói được kìm lại, một lời xin lỗi không biện minh, một buổi chiều về sớm. 3 tháng sau ngày Minh Quân bị điều chuyển, công việc dần ổn định. Anh không còn là người đứng đầu phòng họp, nhưng anh là người đến sớm nhất. Anh xem lại hợp đồng, kiểm tra chi tiết, nhắc nhẹ đồng nghiệp trước khi gửi đi. Không phô trương, không cố chứng minh điều gì, chỉ làm tròn vai. Một buổi sáng, giám đốc gọi anh lên. Căn phòng ấy vẫn như trước. Chiếc ghế da lớn, cửa kính nhìn xuống thành phố. Giám đốc nhìn anh vài giây. Tôi nghe nói dạo này, cậu làm việc tốt. Minh Quân không vội mừng. Em chỉ làm phần việc của mình. Khách hàng cũ quay lại hợp tác. Họ nói thích cách xử lý gần đây. Minh Quân khựng nhẹ. Anh nhớ cuộc gọi hôm đó. Cuộc gọi anh chọn nhận thay vì đổ lỗi. Giám đốc dựa lưng vào ghế. Tôi từng nghĩ cậu chỉ giỏi kiểm soát, nhưng có lẽ tôi đã nhầm. Không phải lời khen lớn, nhưng đủ. Tuấn sắp chuyển sang chi nhánh mới. Tôi muốn hỏi, cậu có muốn nhận lại vị trí cũ không? Câu hỏi treo giữa không trung. Nếu là một năm trước, Minh Quân sẽ gật đầu ngay. Chức vụ đó là mục tiêu anh theo đuổi suốt hơn 10 năm. Nhưng lần này anh không trả lời vội. Em cần suy nghĩ. Giám đốc gật đầu. Cho cậu 2 ngày. Tối hôm đó Minh Quân về nhà sớm. Lan Anh đang nấu canh trong bếp. Cậu con trai ngồi làm bài tập. Anh kể lại đề nghị của công ty. Lan Anh im lặng nghe. Anh muốn nhận lại không? Cô hỏi. Minh Quân nhìn sang con trai. Cậu bé đang loay hoay với bài toán khó. Con thử đọc lại để xem, anh nói. Cậu bé đọc lại, tự phát hiện ra mình tính sai. Minh Quân mỉm cười. Anh quay lại nhìn vợ. Anh sợ mình sẽ quay lại như cũ. Lan Anh đặt muỗng xuống. Anh của bây giờ khác rồi. Nhưng môi trường cũ. Cô nhìn anh. Quan trọng là anh chọn cách nào, không phải vị trí nào. Câu nói ấy khiến anh suy nghĩ rất lâu. Hôm sau anh ghé thăm mẹ. Bà đang tưới mấy chậu hoa trước hiên. Nghe Lan Anh nói công ty muốn con lên lại chức hả? Tin tức trong gia đình đi nhanh hơn anh nghĩ. Dạ. Mẹ chỉ hỏi một câu thôi. Con có còn là con nếu nhận nó không? Minh Quân bật cười nhẹ. Mẹ anh luôn hỏi những câu đơn giản, nhưng chạm rất sâu. Anh hiểu ý bà. Không phải hỏi anh có xứng đáng không, mà hỏi anh có giữ được mình không. 2 ngày sau anh bước vào phòng giám đốc. Em nhận vị trí. Giám đốc gật đầu. Tôi đoán cậu sẽ chọn vậy. Minh Quân tiếp lời. Nhưng em có một đề nghị. Gì? Em muốn xây dựng lại cách quản lý nhóm, giảm chỉ tiêu áp lực ngắn hạn, tập trung đào tạo kỹ năng giao tiếp. Giám đốc nhíu mày. Cậu chắc chứ? Điều đó có thể giảm lợi nhuận ban đầu. Em biết. Vì sao cậu muốn làm vậy? Minh Quân nghĩ vài giây.
vì em không muốn đội của mình lớn lên bằng nỗi sợ. Căn phòng im lặng. Cuối cùng, giám đốc nói, thử 6 tháng, vị trí cũ được trao lại. Nhưng cách Minh Quân điều hành đã khác. Anh tổ chức buổi họp đầu tiên, không nói về doanh số, không nhắc đến áp lực. Anh chỉ nói, trước đây tôi từng nghĩ kết quả là tất cả. Nhưng tôi nhận ra, cách chúng ta đạt được kết quả quan trọng không kém. Mọi người nhìn anh, có người còn hoài nghi. Anh hiểu, niềm tin không trở lại trong một buổi họp. Nó trở lại khi người ta thấy bạn không tái phạm. Những tháng sau đó, phòng làm việc thay đổi. Có thêm những buổi trao đổi kỹ năng. Có những cuộc họp lắng nghe phản hồi ẩn danh. Có những lần anh công khai nhận lỗi khi quyết định sai. Và điều bất ngờ là hiệu suất không giảm. Ngược lại, tăng dần. Khách hàng đánh giá cao thái độ chuyên nghiệp hơn. Nhân viên chủ động đề xuất ý tưởng. Thảo bước vào phòng anh một chiều muộn. Anh biết không, dạo này mọi người không còn sợ họp nữa. Minh Quân mỉm cười. Vậy tốt. Anh thay đổi thật rồi. Anh lắc đầu. Anh chỉ đang học cách ở lại. Tối hôm đó cả gia đình ngồi ăn cơm, không điện thoại trên bàn, không email xen giữa câu chuyện. Cậu con trai kể về bài kiểm tra, Lan Anh kể về lớp học mới cô đăng ký, mẹ anh gọi video hỏi thăm. Tiếng cười vang lên. Nhỏ thôi nhưng đầy đủ. Minh Quân nhìn quanh bàn ăn. Anh hiểu, có những điều không thể sửa bằng lời nói, nhưng có thể sửa bằng cách mình sống sau đó. Một người từng quen dùng lời nói làm tổn thương người khác, cuối cùng đã hiểu điều khiến ta không cô độc không phải là thành công, mà là cách ta khiến người khác muốn ở lại bên mình. Nếu bạn từng lỡ nói một điều khiến ai đó tổn thương, nếu bạn từng đánh mất một mối quan hệ vì cái tôi quá lớn, hãy nhớ, xin lỗi chưa bao giờ là muộn, và thay đổi luôn bắt đầu từ hôm nay. Cảm ơn bạn đã theo dõi trọn vẹn câu chuyện. Nếu bạn thấy mình đâu đó trong hành trình của Minh Quân, hãy chia sẻ câu chuyện này đến một người bạn mà bạn trân trọng. Một góc tư duy xin chân thành cảm ơn sự đồng hành của bạn. Hẹn gặp lại ở những câu chuyện tiếp theo.